Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức bánh bò nướng nha. Mình dùng chảo hay là làm khuôn gì cũng ngon luôn, không có cần đến lò nướng. Bánh thành công ngay lần đầu, mềm xốp, thơm phức, béo ngậy nước cốt dừa. Làm rất là dễ thì mời các bạn mình cùng xem ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột gạo. Bên này là 30g bột năng nha, lượng thì khoảng 3 muỗng ăn canh. Một cái trứng gà lớn, thêm chút muối, ngỗng vani cho nó thơm bánh. Một muỗng cà phê men khô, men ngọt, loại men làm bánh mì nè, là 4g nha. Các bạn dùng cái loại này thì không cần kích hoạt. 150g đường cát. Nước cốt dừa thì mình dùng 450ml nha. Nếu mà không thích béo thì các bạn thay bằng sữa tươi không đường cũng thơm lắm. Rồi cho hết cái trứng gà vào trong thau. Nếu mà dùng cái trứng nhỏ thì các bạn dùng 2 cái luôn. Khuấy sơ cái cho cái trứng này nó tan ra. Bánh bò nướng thì làm công thức này thì mình dùng trứng. Còn nếu các bạn không thích trứng thì bỏ qua cũng không sao. Tiếp theo là muối cho vô. Ngỗng vani để khử mùi tanh của trứng, cũng giúp cho bánh của mình nó thơm hơn. Rồi cho hết vô đây luôn. Khuấy đều lên. Trứng thì cũng tạo cái độ nở xốp cho bánh. Còn các bạn ăn chay thì mình bỏ qua 150g đường, 4g men, 450ml nước cốt dừa. Mình dùng nước cốt dừa cho bánh nó béo thơm. Còn các bạn họ giảm béo thì dùng sữa tươi nhưng loại không đường mới ngon. Còn loại có đường thì cái độ thơm nó không bằng. Khuấy đều lên. Rồi bây giờ sẽ cho bột vô nha. 300g bột gạo, loại nào cũng được. 30g bột năng. Trộn thật đều, không có cần phải nhồi gì hết. Bánh bò xốp thì làm dễ lắm, không có cần phải động tay vào trong bột. Mình chỉ cần trộn cho thật là đều. Còn kỹ hơn thì mình lọc qua rây, chứ các bạn không cần phải nhồi. Còn bánh bò rễ tre là phải nhồi nó mới có rễ tre. Khuấy đều rồi nè, nhưng mà mình thấy nó cũng còn hơi lợn cợn. Sẽ lấy cái rây các bạn vớt nó lên rồi cái mình khuấy. Hoặc là cho vào bên cái thau khác, rây nó lại cũng được nha. Cái bước làm bột đơn giản vậy thôi. Bỏ ra ít phút trộn cái là mình ủ. Chỉ là cái thời gian ủ nó hơi lâu, chứ làm không có lâu đâu. Rồi bây giờ đậy kính. Trời mà nắng thì các bạn đem phơi nắng. Còn không có nắng thì cứ để yên ở trong nhà ha. Chờ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Trời cũng mát nên mình để luôn 2 tiếng. Có nắng thì các bạn phơi nó sẽ nhanh hơn, khoảng 1 tiếng là bột nó nở gấp đôi rồi. Khi mà bột nó đã nở lên gấp đôi, các bạn khuấy đều lên thì thấy những cái bong bóng nhỏ nhỏ li ti ở bên trong bột nó xuất hiện nhiều. Như vậy thì cái phần men của mình nó nở, bánh thì nướng lên nó mới ngon nha. Còn mà nó không nở, nó chai các bạn nướng hoặc là hấp gì nó cũng không thành công đâu. Hôm nay mình dùng cái khuôn bánh khọt, quét sơn lớp dầu, rồi để lửa thiệt là nhỏ, làm nóng khuôn trước. Các bạn sẽ cho bột vô. Cái phần bột này mình gót xung quanh cái viền khuôn trước một cái nha, rồi hãy cho vào chính giữa, chứ không thôi các bạn cho vào chính giữa thì nó dễ bị khét lắm. Tại vì mình nướng ở đây là bếp ga. Cái lửa nó sẽ chủ yếu để lửa nhỏ là nó nằm ở chính giữa. Rồi, các bạn lấy cái muỗng mình đè đè nó xuống vậy nè, cho xung quanh nó có cái viền bánh. Còn không thích thì không sao nha, cứ để yên cái khuôn vậy rồi cái nướng nè. Có cái viền thì chút cái viền này nó giòn, và nhìn cái bánh của mình nó cũng lớn. Nếu mà không dùng cái khuôn này thì các bạn dùng cái chảo chống dính nhỏ đó, rồi mình cho bột vào mình nướng. Bây giờ đậy nắp lại chờ cho nó chín. Để lửa thiệt là nhỏ thì khoảng 10 phút ha. Các bạn cũng có thể kiểm tra, tại vì cái độ lửa nó cũng khác nhau đó. Nhớ là kiểm tra thường xuyên. Thấy cái viền nó vàng lên vậy nè, các bạn sẽ trở bề nó lại. Tại vì cái mặt ở bên trên nó chưa có chín đâu. Mình sẽ úp ngược nó lại để cho nó chín đều ở bên trong. Còn cái này mình thấy nó cũng chín nè, nhưng mà muốn cho ở bên trên nó vàng hơn để cái bánh nó thơm hơn thì mình cũng nướng 2 mặt bánh luôn. Cái mặt bên dưới này mình nướng thêm chút xíu nữa là được rồi, đừng có nướng lâu quá nó cũng khét. Mình nướng cho nó vàng cái nữa là được rồi, sẽ gấp ra luôn nha. Bánh nó nướng thơm phức nó xốp, dở lên nó nhẹ tay lắm. Nướng xong hết một mẻ bánh thì bây giờ mình nướng tiếp. Cái mẻ bánh thứ hai, các bạn cũng gót bột vô. Rồi cái mình cũng đậy nắp mình nướng từ từ ha.
Cái phần bột á, mà mình để cho nó cái khuôn nó đầy thì cái bánh nó nở vung, còn các bạn để cho cái khuôn nó hơi lừng lừng á thì cái bánh nó nở không có được cao lắm. Bánh xốp ngon quá chừng luôn. Công thức này thì hấp hay là nướng gì cũng ngon nha, nhưng mà mình thấy những cái khuôn nhỏ nhỏ vậy là thấy cưng. Dù là nướng hay hấp gì á, cái bánh nhỏ nhỏ nó gọn, thời gian nó cũng nhanh. Cái này còn hơi trắng nên các bạn nướng tiếp nha, mình nướng hai mặt cho nó vàng thì nó mới ngon. Bánh có trứng cũng tạo độ xốp cho bánh và giúp cho bánh của mình nó nở tốt hơn nữa đó. Hoặc là nếu không dùng trứng thì các bạn cũng có thể mình để không vậy bánh vẫn ngon luôn, không sao hết trơn ha. Rồi bây giờ gót tiếp phần bột vô cái khuôn rồi cái mình nướng tiếp cứ làm lần lượt vậy đó. Một cái khuôn bánh làm nhanh lắm, làm chút xíu mình nướng chút xíu là nó chín vàng, tại vì cái bánh này nó nhỏ đó. Còn làm bằng cái chảo thì các bạn nhớ để lửa thiệt là nhỏ, mình đậy nắp kín rồi cái mình nướng từ từ nha. Làm chảo hay làm khuôn gì cũng vậy, cũng phải đậy nắp và để lửa nhỏ bánh nó mới chín đều, chứ không thôi là ở bên trên nó sống nhưng mà ở dưới thì nó khét. Bánh nướng xong thì mình cứ lần lượt mình lấy nó ra thôi, lấy ra hết luôn, chỉ có một ít bột thôi mà các bạn đã ra được nguyên một cái mâm bánh lớn vậy nè. Bánh xốp ngon lắm, cái nào cũng thơm phức và ngon chứ không có bị chai gì hết á. Cái men này mình làm không có cần kích hoạt thì cái men sau khi mà mở cái gói ra các bạn để tới đan từng lễ thôi, chứ để lâu quá nó chết men thì bánh nó cũng không nở, làm nó cũng chai đó. Bánh nở xốp cầm lên thì nó nhẹ, còn bánh chai các bạn nướng ra nó không nở mà cái bánh rất là nặng, nó nặng chịu chịu Đây cái bánh nào cũng thơm phức hết trơn ha. Bánh mà mình thấy có trứng thì nướng nó sẽ ngon hơn là hấp. Hấp thì nó không có cái độ thơm nướng nó có cái mùi thơm hơn. Còn mà hấp thì không cần trứng cũng ngon luôn nha. Bên trong xốp mềm nè, nó có rễ tre nhỏ nhỏ li ti. Chỉ cần mình khuấy bột thôi, không có cần động tay nhồi bột mà bánh vẫn có rễ tre li ti. Thơm phức ngon lắm các bạn. Độ ngọt mình cho cũng vừa ăn, không có bị quá đậm đà đâu, mà cũng không lạc nữa, vậy là nó vừa nè. Nếu mà các bạn làm lạc quá ăn nó cũng ngán, mà ngọt quá thì cũng không tốt. Bánh cái độ ngọt cũng có thể tùy chỉnh, tại vì cái lượng đường không ảnh hưởng đến chất lượng của bột, nên các bạn cũng có thể cân chỉnh tùy ý thích thích lạc lạc thì mình giảm đường lại. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết, thì mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng xem sản phẩm, lựa chọn mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.